Chào Hến. Hến cho anh sơ muối tí được không? Muối đâu mà sơ. Thì để anh bù đắp tình cảm cho. Ông đắp vào để tôi ấy ra. Mà vợ con rồi sao vẫn còn tham lam thế? Lòng tham con người vô đáy mà. Có một rồi lại muốn có hai. Có vợ rồi lại muốn chân dài để vui. À vui. Rồi có cái nó lại sùi sùi bằng nắm đấm. Ngọt bùi biết ngay. Hến nói gì tôi không hiểu. Thì giao du với chân dài chân ngắn. Thằng lớn sướng khéo, thằng nhỏ lại khổ. Thằng lớn thằng nhỏ. Hến nói rõ hơn xem nào. Đầu óc lúc nào cũng nghĩ tới cái vùng tối thì bao giờ mới sáng dạ được hả anh? Chốt lại một câu là có vợ thì phải thủy chung, đừng có vớ vẩn lung tung bên ngoài. Anh ơi ngày rộng tháng dài, gian nan mới biết là ai chung tình. Xấu đẹp cũng là vợ mình, phải yêu phải quý để gia đình ấm êm.